Trong các gia đình Do Thái, không chỉ sự giàu có được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác, mà họ còn truyền lại tố chất cũng như những kỹ năng để tạo ra của cải vật chất cho con cái. Mến chào quý khán thính giả. 7 bí quyết dạy con trở thành một đứa trẻ thông thái của người Do Thái đó là: 1. Nuôi dạy con giống như việc nấu ăn. Giáo dục con giống như việc nấu ăn vậy, thực chất nó giống như việc chế biến thức ăn. Đối với các nguyên liệu khác nhau, chúng ta phải có cách xử lý khác nhau, sử dụng các dụng cụ, thời gian chế biến khác nhau. Con cái cũng giống như các loại nguyên liệu, những đứa trẻ khác nhau sẽ là những loại nguyên liệu khác nhau, vì vậy sẽ có những cách nấu khác nhau, dùng những phụ gia khác nhau, thời gian chế biến cũng không giống. Để đào tạo nên một thiên tài cần phải chọn đúng đường. Sự thông minh ở mỗi một đứa trẻ đều có những điểm không giống với số đông. Tất cả các thiên tài hay những người được coi là có tài, thực chất chỉ là chọn được đường đi phù hợp với bản thân. Để làm được điều này thì các bậc phụ huynh buộc phải hiểu rõ con cái của mình, dựa vào sự khác biệt riêng của con để tìm ra lối đi, giúp trẻ có thể thỏa sức phát huy ưu điểm của bản thân. 2. Sử dụng điểm nổi bật của con, xóa bỏ sự nổi loạn của con. Việc nuôi dạy con cái phải có giới hạn. Chúng ta cần cho trẻ không gian, cần cho trẻ tự do trưởng thành, tôn trọng trẻ. Tuy nhiên chúng ta phải kiểm soát ở một mức độ nhất định, không được để con cái điều khiển, dắt đi. Điểm giới hạn là điều rất quan trọng. Con trẻ luôn cần sự tán dương, khích lệ. Không phải tất cả các lỗi lầm của trẻ đều cần chỉ ra rõ 100%. Dùng sự nổi bật của con để xóa bỏ sự nổi loạn của chúng. Không nên keo kiệt sự khuyến khích và tán dương với trẻ. Phương pháp này có thể đạt được hiệu quả ngoài mong đợi. Người Do Thái đều là bậc thầy trong việc tán dương con. Họ luôn tin rằng khen ngợi cũng là một loại sức mạnh. 3. Để cho con cái hiểu rõ về gia đình, hòa nhập với gia đình. Con cái có quyền được hiểu rõ về gia đình để có thể hòa nhập vào gia đình một cách thích hợp nhất. Còn có một điều rất quan trọng là thông báo cho trẻ biết về mọi vấn đề trong gia đình để trẻ trở thành một thành viên thực sự, có quyền biết sự thật, quyền lên tiếng. Việc người lớn thể hiện sự yếu đuối trên phương diện nào đó một cách đúng mực không phải chuyện xấu. Lúc bị bệnh, nhờ con cái rót cho chúng ta ly nước, cho chúng ta uống thuốc. Điều đó có lợi giúp trẻ thay đổi góc nhìn đánh giá cuộc sống. 4. Cha mẹ là người thầy huấn luyện giao tiếp, là khuôn mẫu hành vi giao tiếp xã hội của trẻ. Cha mẹ là người thầy huấn luyện giao tiếp cho con. Cha mẹ giao tiếp với trẻ như thế nào, trẻ sẽ giao tiếp với người khác như vậy. Cách cha mẹ giải quyết xung đột giữa cha mẹ và con cái cũng sẽ là cách các bé áp dụng để giải quyết mâu thuẫn với những người khác. Xem xét từ góc độ này, cha mẹ chính là những người thầy dạy trẻ cách giao tiếp, là khuôn mẫu hành vi giao tiếp xã hội của trẻ. Để có thể xây dựng năng lực giao tiếp xã hội ở trẻ, các bậc phụ huynh hãy tạm bỏ công việc xuống, thường xuyên đưa các bé tham gia các hoạt động xã hội. Chỉ khi các bé có kinh nghiệm tới nhiều nơi mới có thể rèn luyện được kỹ năng giao tiếp tốt. Những đứa trẻ ngồi dỗi ở trong nhà, không bước chân ra khỏi cửa sẽ thiếu hụt những kỹ năng giao tiếp, khả năng diễn đạt không được luyện tập thường xuyên. Rất dễ tạo nên một đứa trẻ lập dị, lòng dạ hẹp hòi, tự kỷ, thiếu tính trách nhiệm, thiếu tinh thần tập thể. Một khi thói quen được hình thành, quen được nuôi trong lồng kín, về sau, cha mẹ muốn trẻ ra ngoài rèn luyện trẻ cũng không đi. 5. Quan hệ cha mẹ con cái quan trọng hơn cả việc giáo dục. Giáo dục thành công hay không quan trọng là phải xem trẻ có cảm nhận được niềm vui, sự hạnh phúc hay không, có thể sống hòa hợp với những người xung quanh hay không, và liệu có thể có được một mối quan hệ cha mẹ con cái thoải mái hay không. Các bậc phụ huynh trước tiên phải được lòng con cái. Mối quan hệ mật thiết giữa cha mẹ và con cái là một sợi dây liên kết vô hình và hết sức quan trọng. Nghiên cứu của các chuyên gia tâm lý đã phát hiện rất nhiều những vấn đề của trẻ đều xuất phát từ mối quan hệ trực tiếp giữa con cái và cha mẹ. Khi cha mẹ giáo dục trẻ, trước khi uốn nắn hành vi của trẻ, đầu tiên phải được các bé tin tưởng. Để xây dựng được mối quan hệ tốt đẹp giữa cha mẹ và con trẻ, điều quan trọng nhất nằm ở việc xác định vị trí. Các bậc phụ huynh nên tạo ra điểm riêng biệt, thiết lập một hình tượng tốt trong lòng các bé, tránh tạo ra hình ảnh xa vời khiến các bé cảm thấy khó gần. 6. Phát hiện ra điều khiến con trẻ thấy hứng thú, không dạy dỗ một cách ép buộc. Cha mẹ cần phát hiện ra điều khiến con cái thấy thích thú,
Không nên dạy dỗ chúng một cách ép buộc, cũng không nên dùng suy nghĩ của mình áp đặt lên con cái. Giúp con cái tìm được công việc bản thân thực sự muốn làm. Mỗi một đứa trẻ đều là độc nhất vô nhị, đều có những điểm nổi trội riêng. Phàm những việc trẻ nhỏ hứng thú và chủ động làm, trong 10 chuyện thường có 9 chuyện sẽ thành công. Làm cha mẹ không cần lo lắng con của mình không thể trưởng thành, chỉ cần bạn giúp các bé tìm ra việc các bé thực sự muốn làm, nhất định sẽ có ngày đạt được thành tựu. 7. Thoải mái trao đổi cùng con. Cha mẹ không nên yêu cầu con cái phải nghe lời, mà nên học cách nói chuyện với con cái. Cùng đứng chung một vị trí với con. Khi trẻ biết bạn và trẻ cùng đứng chung trên một lập trường, trẻ sẽ tình nguyện nói hết mọi suy nghĩ cho bạn. Như vậy việc trao đổi tìm hiểu giữa bạn và con cái sẽ ngày càng thuận lợi. Cha mẹ cần trở thành những chiến binh bí mật của trẻ, không cần trông chừng con mọi lúc mọi nơi. Tuy nhiên trong những thời khắc quan trọng cha mẹ vẫn cần có mặt. Cha mẹ cần đưa ra lời khuyên, nhắc nhở thích hợp khi trẻ bước vào một chặng đường mới trong cuộc sống, đồng thời giúp đỡ, an ủi khi trẻ gặp phải chuyện khó khăn, thử thách. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại.